Xem sao bên này còn được biết. Xin chào tất cả thành viên của đại diện level trên thế giới. Chúc các bạn những sinh nhật định và kỳ nghỉ lễ vui vẻ. Đây là một cái video để chúng ta cùng đắm đọc và dành một khoảnh khắc để suy nghĩ nghiêm túc những gì thực sự và có với chúng ta. Nhìn lại những điều chúng ta đã hoàn thành trong năm qua và những điều mà chúng ta mong muốn đạt được trong những tháng tới, những năm tới. Thông thường vào khoảng thời gian này cuối kỳ nghỉ Vâng, và chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để bắt đầu chương trình kỷ niệm 9 năm xứ sở mới Group ạ. Một tràng pháo tay thật là nhiều nữa ạ. 이제 더 이상 알고 싶지 않아. I don't wanna know, no, no. 다 끝났어. 여기까지가 봐요. Get out, 뒤돌아서나가요. 이 사랑이 이제는 미움만이 남을래요. 눈의 사랑에는 끝이 나요. 아직 않은 이유들로 진짜 끝이 나요. 늦었어 이미 끝났어.
Vâng, đúng là một tinh thần có sức sống mới đúng không ạ? Và chúng ta dành một tràng pháo tay cho các bạn trẻ trong buổi đoàn vừa rồi đúng không ạ? Một tràng pháo tay lớn chưa ạ? Vâng, cảm ơn. Và thay mặt cho ban lãnh đạo đội nhóm sức sống mới Hân Hoan chào đón tất cả các quý khách quý cũng như tất cả các chủ doanh nghiệp forever chúng ta có mặt trong đêm gala mừng 9 năm thành lập đội nhóm sức sống mới. Vâng, kính thưa tất cả các quý vị, chúng ta hòa nhập với không khí tưng bừng trên toàn cầu kỷ niệm 38 năm thành lập tập đoàn Forever Living Products International. Chúng ta đã trải qua 38 năm và tập đoàn Forever đã phát triển trên 160 quốc gia, trong đó có Việt Nam của chúng ta. Từ năm 2002 thì sản phẩm và cơ hội kinh doanh của tập đoàn Forever đã có mặt tại Việt Nam và phát triển rộng cả ba miền Bắc Trung Nam. Trong những năm qua, công ty luôn luôn phát triển sự nghiệp kinh doanh của mình gắn với việc thực hiện tất cả các luật định theo quy định của pháp luật Việt Nam cũng như đạo đức kinh doanh trong việc phát triển ngành nghề của mình, và vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho tập thể công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Lô Hội cũng như cá nhân của tổng giám đốc Trương Thị Nhi. Đó là niềm vinh hạnh và chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho sự phát triển của FPT tại Việt Nam. Và cùng với đó thì tất cả các chủ doanh nghiệp forever chúng ta có mặt tại Nha Trang cũng đã tưng bừng phát triển trong sự nghiệp kinh doanh của mình rộng ra khắp các tỉnh của khu vực miền Trung, Tây Nguyên, và hiện nay hệ thống trong phát triển FPT của tổ chức sức sống mới chúng ta cũng đã lan tỏa và phát triển các tỉnh thành trên khắp ba miền Bắc Trung Nam. Và đặc biệt cũng xin chúc mừng cho các nhà phân phối, các FPO chúng ta đã bắt đầu bảo trợ và phát triển hệ thống ra quốc tế. Một tràng pháo tay thật lớn ra chúc mừng các FPO chúng ta. Và ngày hôm nay thay mặt cho ban lãnh đạo đội nhóm sức sống mới xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến tất cả quý vị khách hàng cũng như các chủ doanh nghiệp forever đã dành thời gian quý báu của mình cùng chung vui với chúng tôi trong buổi tối ngày hôm nay để mừng kỷ niệm 9 năm thành lập và phát triển trong chặng đường tại Nha Trang cũng như các tỉnh trong lân cận khu vực miền Trung của chúng ta. Và chúng tôi mượn một tràng pháo tay nữa để xin cảm ơn tất cả quý vị đã dành thời gian quý báu với chúng tôi ngày hôm nay. Về những chương trình kỷ niệm 9 năm thành lập đội nhóm sức sống mới, những FPO, những tổ chức tập hợp các chủ doanh nghiệp forever tại Việt Nam mà đặt nền móng phát triển đầu tiên tại Nha Trang của chúng ta. Hiện nay tổ chức chúng ta đã phát triển ra khắp cả các khu vực tỉnh miền Trung. Thì hôm nay chúng tôi rất là vinh dự được đón tiếp sự hiện diện của các đại diện trong chính quyền địa phương, nơi mà trung tâm phân phối sức sống mới chúng ta đang tọa lạc, đó là khu vực phường Bình Hải. Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu ông Hoàng Cao Nguyên, hội chữ thập đỏ khu phố 5 phường Bình Hải, thành phố Nha Trang. Xin được thay mặt chào đón ông Đinh Văn Khanh, tổ trưởng tổ khu phố 5 phường Bình Hải, thành phố Nha Trang. Và trân trọng chào mừng sự hiện diện của bà Hoàng Thị Bích Mai, ban mặt trận phường Bình Hải, thành phố Nha Trang. Về phía câu lạc bộ forever, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của quản lý cấp cao, giám đốc trung tâm phân phối tại Nha Trang, phó chủ tịch câu lạc bộ forever ông Võ Ngọc Vinh. Và ngày hôm nay rất là vinh dự cho tổ chức sức sống mới chúng ta khi có sự hiện diện của quản lý cấp cao,
Lương Thị Mộng Điệp đến từ thành phố Hồ Chí Minh, câu lạc bộ Forever Việt Nam. Và mặc dù thì do địa lý xa xôi, một số các chủ doanh nghiệp Forever không thể có mặt đầy đủ trong cái buổi tối ngày hôm nay, nhưng cũng rất nhiều đại diện chúng ta có mặt, và chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của quản lý Vũ Thanh Tuấn, quản lý cấp cao Vũ Thanh Tuấn, trưởng ban đào tạo của tổ chức Trung tâm chúng ta. Xin được dành pháo tay để chào đón quản lý Nguyễn Minh Tiến, trưởng ban hành chính của đội nhóm sinh sống mới. Và tôi là quản lý Hồ Phương, phụ trách ban sự kiện của đội nhóm sinh sống mới. Và tôi chào đây là. Và bây giờ thì tôi xin được chào đón các quản lý đến từ các khu vực đại diện trong tổ chức chúng ta. Xa nhất chúng tôi xin được chào đón quản lý Lê Duy Minh đến từ Lý Sơn, Quảng Ngãi. Quản lý Nguyễn Thị Diệp Hồng đến từ thành phố Quy Nhơn. Quản lý Huỳnh Phúc Sơn đến từ thị xã Ninh Hòa. Quản lý Nguyễn Anh Pháp, Dương Thị Phương đến từ Quảng Ngãi. Quản lý hết chưa ạ? Hiện nay trên danh sách chúng tôi thì không biết là các chị có đến kịp thời dự hay không, nhưng mà chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón 130 vị khách quý cũng như là chủ doanh nghiệp Forever chúng ta có mặt trong đêm gala hôm nay ạ. Một tràng pháo tay nồng nhiệt nữa ạ. Và cái chương trình ngày hôm nay có thành công hay không là nhờ vào rất nhiều vào tất cả quý vị là những đại diện, những là khách hàng thân thiết nhất cũng như là những nhà phân phối, đặc biệt với tổ chức của chúng tôi để chúng ta cùng nhau kỷ niệm 9 năm thành lập, để chúng ta hướng tới những chặng đường phát triển tiếp theo, đặc biệt là sự bùng nổ của tổ chức chúng ta, một trong những tổ chức mà được công ty lô hội FPV Việt Nam đánh giá rất cao trong thời gian qua. Và chúng tôi đặc biệt xin mời tất cả các quản lý chúng ta sẽ tiến về sân khấu và các thành viên trong câu lạc bộ Forever. Xin mời tất cả các chị ạ. Và chúng ta cùng dành một tràng pháo tay để chào đón các quản lý cũng là ban lãnh đạo của đội nhóm sức sống mới của chúng ta tại Nha Trang cũng như các tỉnh khu vực miền Trung nữa qua. Một tràng pháo tay lớn nữa. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, như đã đặt nền móng những viên gạch đầu tiên để xây dựng sự nghiệp kinh doanh tại thành phố Nha Trang của chúng ta, đó chính là vị thủ lĩnh cũng là vị thuyền trưởng của các nhà phân phối, các FPO tại khu vực Nha Trang và các khu vực miền Trung, chính là thủ lĩnh Võ Ngọc Vinh. Và trong không khí mừng kỷ niệm 9 năm mà chúng ta xây dựng phát triển của đội nhóm, chúng tôi xin được trân trọng kính mời anh sẽ đại diện cho tất cả các FPO trong đội nhóm có đôi lời phát biểu và chia sẻ với tất cả quý vị. Hãy dành cho một tràng tay. Alo. Kính thưa đồng thanh tổ dân phố 5, tổ trưởng huyện Quảng Ngãi, kính thưa nhân viên hội chữ thập đỏ của khu phố và cô Mai Mặt Trận, kính thưa các quản lý và toàn thể FPO, khách hàng kính mến, hòa vào không khí kỷ niệm 38 năm thành lập tập đoàn Forever Living Products, 14 năm thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Lô Hội, là thành viên thứ 81 của tập đoàn Forever, và 9 năm thành lập đội nhóm sức sống mới tại Nha Trang. Hôm nay tập thể các FPO đang hoạt động tại Nha Trang và các tỉnh lân cận tổ chức lễ kỷ niệm 9 năm hình thành và phát triển đội nhóm sức sống mới để nhìn lại những việc làm được và chưa làm được trong 9 năm qua. Kính thưa quý vị, cách đây 9 năm, tôi phụ trách mảng kinh doanh của một công ty chuyên về thủy sản. Tình cờ được giới thiệu bởi một người bạn học cũ về công ty chuyên giúp cho mọi người có sức khỏe tốt hơn, đẹp hơn và có cuộc sống tốt hơn, với một mô hình kinh doanh khá mới mẻ tại Việt Nam. Vì muốn làm một cái việc gì đó cho cuộc sống, tạo dựng một cơ hội kinh doanh cho riêng mình, và thông qua cái việc giúp đỡ người khác, tôi đã quyết định dành thời gian tìm hiểu công ty và sản phẩm nghiêm túc để đưa về Nha Trang nói riêng và dân miền Trung nói chung. Thoáng một cái đã 9 năm, chúng tôi đã đưa dòng sản phẩm Lô Hội về Nha Trang với doanh số hơn 60 tỷ đồng,
giúp cho hàng trăm FPO có thêm thu nhập và đặc biệt có hơn 20 FPO những chủ doanh nghiệp xem FLB là một sự nghiệp kinh doanh lâu dài, xây dựng sự nghiệp riêng cho mình là các ông chủ và chủ. Hiện nay chúng tôi đã phát triển ra hầu hết các tỉnh thành khu vực miền Trung và cao nguyên nhiều cái phòng tư vấn về sức khỏe, sắc đẹp cho người dân. Chúng tôi mong muốn người dân có một suy nghĩ tích cực hơn về thực phẩm chức năng và ý thức nhiều hơn trong việc phòng bệnh, với phương châm là phòng bệnh hơn chữa bệnh. Công việc đó đòi hỏi phải kiên trì, kiên định và lâu dài, chứ không phải một sớm một chiều. Vì nhận thức người dân còn chưa cao, điều kiện kinh tế còn khó khăn, nên đa số người dân chưa có điều kiện tiếp cận. Bên cạnh những việc làm chúng tôi gặp, những việc làm được, chúng tôi cũng gặp không ít những khó khăn. Dù ngành nghề đã được pháp luật công nhận, nhưng có một số công ty làm sai, những nhà phân phối làm sai đã ảnh hưởng đến không nhỏ đến sự phát triển công ty do niềm tin của người dân sút giảm về ngành nghề, nhất là thời gian gần đây. Rất may là nhà nước đã can thiệp kịp thời, rút giấy phép những công ty làm không đúng pháp luật và làm tổn hại đến người dân chúng ta. Tôi hy vọng rằng với sự nỗ lực nhà nước và những công ty làm ăn chân chính sẽ khôi phục niềm tin của người dân đối với ngành nghề khá mới mẻ này, ngành bán hàng đa cấp. 9 năm qua là một hành trình không dài cũng không phải là ngắn để khẳng định thương hiệu đội nhóm và những FPO đang hoạt động tại khu vực miền Trung. Chúng tôi nỗ lực và chờ đợi 9 năm tiếp theo một sự phát triển vượt bậc của các FPO với phương châm giúp cho người dân khỏe hơn, đẹp hơn và có cuộc sống sung túc hơn. Cuối cùng, kính chúc quý vị dồi dào sức khỏe, chúc các FPO thành công và thành công hơn nữa. Chúc cho buổi lễ diễn ra thành công tốt đẹp. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn thủ lĩnh Võ Ngọc Vinh đã đại diện cho ban lãnh đạo đội nhóm sức sống mới có đôi lời với tất cả quý vị. Và ngày hôm nay thì về phía câu lạc bộ Forever miền Nam cũng chính là người mà đã bảo trợ và hướng dẫn cho anh Võ Ngọc Vinh hiểu và biết về sự nghiệp Forever, cũng như là đã phát triển, giúp đỡ phát triển cho đội nhóm chúng ta ngày hôm nay. Đó chính là quản lý cấp cao Lương Thị Mộng Điệp, và chị có một làn hoa chúc mừng với đội nhóm sức sống mới nhân dịp 9 năm thành lập. Và xin trân trọng kính mời ạ. Và nhận được tin báo rằng hôm nay là ngày kỷ niệm 9 năm thành lập và phát triển cái đội nhóm sức sống mới, thì mặc dù là rất bận rộn, ban lãnh đạo công ty Lô Hội cũng đang cấp rất là tất bật để chuẩn bị cho chương trình kỷ niệm 14 năm thành lập công ty FPB Việt Nam, tức là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Lô Hội, vào ngày 15 tháng 6 này. Và công ty có gửi mừng điện hoa ra để chúc mừng cho đội nhóm chúng ta. Và sau đây xin mời mời quản lý Võ Ngọc Vinh cũng như là đội nhóm sẽ tiến lên để ta đón nhận làn hoa chúc mừng của ban lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Lô Hội ở đại đô thành phố Hồ Chí Minh. Vâng, và cảm ơn và mời tất cả các quản lý, các thủ lĩnh trong đội nhóm chúng ta về vị trí an toàn. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, ngoài cái việc song song với quá trình phát triển sự nghiệp kinh doanh Forever trên toàn cầu của tập đoàn Forever Living Products cũng như là FPB tại Việt Nam, thì trong những năm qua tập đoàn Forever Living luôn luôn gắn kết với sự hỗ trợ và chung tay giúp đỡ cộng đồng. Đó chính là tập đoàn Forever Living do ngài Rex, chúng ta chính là tỷ phú, người sáng lập ra tập đoàn, đã thành lập ra Giving Smile và đã giúp cho hàng 500.000 người khó khăn trên toàn cầu. Trong những năm qua, chúng tôi liên tục có những phần quà, những chương trình giúp đỡ cho những hộ nghèo, những gia đình, những hoàn cảnh khó khăn trên toàn cầu. Và mới đây nhất, chương trình đại hội
diễn ra tại Đà Nẵng thì FPV Việt Nam cũng đã giúp cho các bệnh nhân nghèo tại bệnh viện Đà Nẵng của chúng ta. Và trong ngày hôm nay nhân dịp kỷ niệm 9 năm thành lập đội nhóm sức sống mới thì chúng tôi cũng vì chương trình trước đây vì cộng đồng sẽ có những phần quà đặc biệt để hỗ trợ giúp đỡ cho những hộ gia đình gặp nhiều khó khăn ở trong địa phương tại phường Vĩnh Hải của chúng ta. Và chúng tôi xin được chia sẻ những khó khăn đó với 20 hộ dân mà được chính quyền địa phương đề cử lên. Và chúng tôi xin được trân trọng kính mời đại diện địa phương sẽ lên sân khấu và nhận bằng tượng trưng 20 phần quà, và nhờ địa phương sẽ gửi lại cho 20 hộ gia đình. Vì điều kiện chương trình nên là chúng tôi không có đủ thời gian để trao tại đây cho các hộ gia đình. Xin được trân trọng kính mời. Kính mời ông Hoàng Cao Nguyên, hội trưởng thập đỏ của khu 5 phường Vĩnh Hải. Xin kính mời ông Đinh Minh Thành, tổ 5 phường Vĩnh Hải, và bà Hoàng Thị Bích Mai, ban mặt trận phường Vĩnh Hải. Và đội nhóm sức sống mới sẽ dành 20 phần quà dành tặng cho các 20 hộ gia đình nghèo tại phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang. Và ngày 25 tháng 5 này tiếp tục chúng ta sẽ có một chương trình từ thiện giúp đỡ cho các trẻ em mồ côi cơ nhỡ tại cơ sở Thiện Tâm, khu Phước Đồng, thành phố Nha Trang. Và nếu như tất cả các video chúng ta mong muốn được chia sẻ giúp đỡ thì chúng ta có thể liên hệ với ban sự kiện của công ty sức sống mới. Kính thưa lãnh đạo của chương trình sức sống mới ở Nha Trang, tôi xin thay mặt cho chính quyền địa phương này, mặt trận và sự tập đỏ của tổ 5 dân phố, nơi mà văn phòng của sống mới nắm. Xin rất là chân thành cảm ơn đến công ty đã có sự quan tâm và chia sẻ, vì quan tâm ủng hộ cộng đồng đối với một số bà con nghèo có chúng tôi. Nhân từ đây tôi xin chúc mừng công ty phát triển mạnh mẽ và bền vững, và cũng nhân cái ngày kỷ niệm 9 năm này là chúc cho cái buổi kỷ niệm này thành công, tốt đẹp và vui vẻ. Xin chúc sức khỏe mọi người khỏe mạnh, hạnh phúc và thành đạt. Vâng, xin cảm ơn và chúc cho các vâng, thay mặt cho đội nhóm sức sống mới thì cảm ơn tất cả các đại diện lãnh đạo trong địa phương đã đến dành thời gian quý báu của mình đến đây dự và nhận những phần quà mà cộng đồng cũng như đội nhóm của sức sống mới dành tặng cho các đồng bào trong địa phương. Và bây giờ đây thì chúng tôi đến với chương trình tôn vinh và ghi nhận những thành quả của các FPO trong quý vừa qua tại đội nhóm của chúng ta, đội nhóm sức sống mới. Và chúng tôi xin được trân trọng chúc mừng các tân trợ lý giám sát ngàn trong tháng 1 đến tháng 4 năm 2016. Và chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để chúc mừng các tân giám sát chúng ta, tân trợ lý giám sát. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, cấp bậc trợ lý giám sát chính là cấp bậc đầu tiên trong nấc thang 12 nấc thang trả thưởng của tập đoàn Forever Living. Đó là nấc thang đầu tiên rất bỡ ngỡ và gặp nhiều khó khăn, tuy nhiên các FPO chúng ta đã vượt qua và đánh dấu một chặng đường phát triển trong sự nghiệp kinh doanh FPV. Và đầu tiên chúng tôi xin được trân trọng chúc mừng tân trợ lý giám sát Mai Thị Bích Liễu, mã số 953106. Xin mời tiến vào sân khấu. Có thể đại diện được. Xin được chúc mừng tân trợ lý giám sát Nguyễn Vinh Tịnh, mã số 950819. Xin được chúc mừng tân trợ lý giám sát Trần Thị Mỹ Hương, mã số 959755. Xin được trân trọng chúc mừng tân trợ lý giám sát Đinh Thị Dung, mã số 950772. Xin được trân trọng chúc mừng tân trợ lý giám sát Nguyễn Phạm Hương Giang, mã số 961258. Xin được trân trọng chúc mừng tân trợ lý giám sát Lưu Trần Phi, mã số 965466. Xin được chúc mừng tân trợ lý giám sát Lê Hoài Nam, mã số 961388. Xin được chúc mừng tân trợ lý giám sát Nguyễn Thị Phương Linh, mã số 965494. Xin được chúc mừng tân trợ lý giám sát Nguyễn Thị Phương, mã số
54527. Các chị nghe tên của mình có thể là tiến về sân khấu, nhưng mà tại vì có thể là tên không dấu nên là có thể đọc không chính xác lắm, nhưng các chị lấy nghe mã số. Xin được chúc mừng tân trợ lý giám sát Điêu Sumi, mã số 965190. Chúc mừng tân trợ lý giám sát Phạm Văn Tâm, mã số 954754. Xin được trân trọng chúc mừng tân trợ lý giám sát Thật Rong, mã số 954135. Xin được chúc mừng tân trợ lý giám sát Isemnie, mã số 96498584. Và chúng tôi xin được trân trọng kính mời quản lý của thanh đúng và quản lý Lê Văn Sinh sẽ tiến về sân khấu tặng quà cho tất cả các tân trợ lý giám sát của chúng ta. Và các bạn trợ lý giám sát thì các chị sẽ được tập đoàn Forever cũng như là công ty đồng tặng một chiếc đại tràng, và các chị sẽ được nhận vào ngày 15 của tháng, sau ngày 15 của tháng. Và ngày hôm nay thì chúng tôi và lưu niệm cho các chị và chúc mừng các chị lên cái phần đầu tiên của sự nghiệp ngoại hơn. Và nếu chúng ta khi lên những cái đây mình làm gì để chúng ta chúc mừng cho các tân trợ lý giám sát của ta là, và đây là những gương mặt rất là sáng để chúng ta có thể tham gia những bước tiếp theo trong sự nghiệp đó. Vì vâng, và một lần nữa đây nữa chúng ta chúc mừng các tân trợ lý giám sát của chúng ta, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ cùng thư giãn chút phút. Chúng ta sẽ đến với một giọng ca của một quản lý rất đẹp trai và có giọng ca rất hay của chúng ta. Hãy dành một tràng pháo tay để chào đón quản lý Nguyễn Anh Pháp. Vâng, vậy thì có vui cho chương trình kỷ niệm 9 năm thành lập Sức Sống Mới, và kính gửi lời chào, lời thương ân, lời tin yêu nhất đến các vị khách hàng và các radio. Và chúc cho các Sức Sống Mới chúng ta là trường cầu đẹp hơn và mãi mãi. Xin cảm ơn ạ. Những cái tay em các bạn. Yes. Đôi mắt long lanh em còn vẫn còn nhẹ say, hoa em cài mái tóc anh thương qua đoạn đường dài, về đồ anh mây áo lớn ăn nhau sau rừng ngày mai. Ta yêu đời, ta yêu đời, ta yêu mình miền vai. Xin em vượt qua vượt gió hoa, xin em đừng để nơi trên xanh hoa ca tình nào không vào đám đôi. Anh xin em những
cho đời dù vì đèo vô đời kém chơi ta từng nhau cho tình tôi. Are you ready? Những cái tay ơi chẳng các bạn. Sự khẩu hiệu của anh chị là xin cho chúng ta được cảm ơn. Baby, I'm a em đơn những vòng hoa lên hòa đôi lòng năm mai nghe tim con vẫn còn ngày say ngày hoa dài anh thương quá hoa thương dài tình tình của mai áo mưa anh nó sẽ ngày mai ai có rồi ta không được ta chưa được tình vai xin em đừng qua đừng có hoa xin em đừng đến những ngày trên say hoa ca nào cất vào ta anh xin em giữ trọn đời dù tình nghèo vô đời kém chơi ta cùng nhau giữ trọn tình quê cùng người với đời kém chơi ta cùng nhau giữ trọn tình quê. Vâng, cảm ơn rất nhiều ạ. Vâng, cảm ơn quản lý Nguyễn Anh Pháp. Hay không các anh chị? Tôi thấy các anh chị hình như giấu những cánh tay của mình đâu ạ? Vui lòng giơ cho tôi lên cánh tay trái được không ạ? Rồi tay phải đâu ạ? Mình cho một tràng pháo tay lớn đúng không ạ? Và rất vui, rất là mừng cho tổ chức số mới chúng ta khi mà hôm nay các nhà phân phối, các FPO cũng như khách hàng đến đây dự. Và tôi mong rằng với cái nhiệt huyết mang đến khỏe hơn, đẹp hơn và sung túc hơn, đó là câu khẩu hiệu và phương châm sứ mệnh hành động của đội nhóm của chúng tôi Sức Sống Mới trong những ngày đầu thành lập tại thành phố Nha Trang bây giờ phát triển rộng ra. Thì với tinh thần đó thì mong muốn rằng chúng ta sẽ truyền vào đó một cái sức mạnh, một tinh thần rất là trẻ trung, máu lửa để chúng ta có đủ những cái tinh thần để chúng ta ra thực hiện công việc kinh doanh của mình. Đặc biệt là chúng ta thực hiện những sứ mệnh mang sức khỏe, sắc đẹp và cuộc sống sung túc đến với mọi người. Tất cả chúng ta đồng ý không ạ? Nếu đồng ý chúng ta cho một tràng pháo tay lớn lên không ạ? Và khi mà chúng ta vỗ tay như vậy thì chúng ta sẽ cảm thấy mình sao ạ? Hưng phấn hơn không ạ? Và khi các chị vỗ tay như vậy, các chị sẽ thọ thêm 10 năm đấy. Có tin không ạ? Tin không ạ? Nếu ai tin cho tràng pháo tay nữa được không ạ? Rồi thêm 10 năm nữa. Trước khi mà Trung Phương đến với FOB thì lúc đó người ta nhìn vô là cứ tưởng là phải là chú của mình bây giờ. Nhưng mà nhờ FOB thì ngày hôm nay sau nhờ cái kỷ niệm 9 năm này mà mình coi lại cái hình ảnh của mình cũng như những anh em trong đội nhóm Sức Sống Mới từ những năm 2007, 2008 thì thấy đó, trời ơi khác quá chừng luôn. Gửi hình lên thì các bạn bè, những anh em thì tưởng đó là những người anh hay người chú của mình, nhưng thật ra đó là nguyên bản của tất cả các anh em trong đội nhóm Sức Sống Mới cách đây 9 năm về trước. Và đó chính là cái thông điệp mạnh mẽ nhất, chính là cái thực tế nhất mà dòng sản phẩm FPB của chúng ta đã thay đổi chính những người đang hiện nay sử dụng và làm công việc kinh doanh này. Và mong rằng tất cả chúng ta, những ai mà đang hay là chưa được sử dụng thì chúng ta sẽ để sử dụng được cái sản phẩm tuyệt vời của tập đoàn Forever, đúng không ạ? Và bây giờ đây chúng ta sẽ cùng được gặp gỡ và tôn vinh, ghi nhận sự nỗ lực của một trong những FPO. Họ đã đi từ vấn đề sử dụng sản phẩm của tập đoàn Forever, yêu thích và xây dựng sự nghiệp kinh doanh của mình, trải qua những giai đoạn thăng trầm khó khăn, và ngày hôm nay chị ấy đã bước lên cùng vinh quang. Đó chính là cấp bậc đầu tiên thành công trong sự nghiệp của tập đoàn Forever. Chính là cấp bậc gì ạ? Cấp bậc gì chúng ta có thể đọc to lên đây là cấp bậc gì? Vâng, đó chính là cấp bậc Edison này, và chúng ta sẽ cùng chúc mừng cho Edison
chị Trương Phụng Vi. Chị Trương Phụng Vi là một cô giáo đến từ thị xã Ninh Hòa, văn mã số 629348. Và ngày hôm nay chị đã chính thức được tập đoàn Forever công nhận là cấp bậc quản lý, và chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để đón chào tân manager của chúng ta được không ạ? Yeah, có đẹp không ạ? Tôi cái sợ giới thiệu xong tên này xấu quá, nhưng mà đẹp không ạ? Nếu đẹp cho một tràng pháo tay nữa đúng không ạ? Vâng, và bây giờ chúng tôi xin được trân trọng kính mời các quản lý cấp cao trong câu lạc bộ Forever miền Trung và miền Nam, cũng như các quản lý chúng ta sẽ tiến về sân khấu để cùng chúc mừng tặng hoa và banner manager để chúc mừng cho chị Trương Phụng Vi ạ. Xin được trân trọng kính mời quản lý cấp cao của quản lý cấp cao luôn thì đầu tiên. Xin mời các chị tiến về sân khấu ạ. Vâng, và đó chính là chiếc vòng nguyệt quế dành cho manager của chúng ta. Và khi mà đạt được cấp bậc manager, chúng ta sẽ được nhận một huy hiệu vàng vàng với logo với hình đại bàng của tập đoàn Forever trao tặng rất là cao quý, và chúng ta thấy các quản lý đang đeo trên ngực của mình. Chúng ta đến. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng biết được ai là người hướng dẫn, đào tạo và giúp cho chị My trở thành một quản lý. Chúng ta sẽ cùng chào đón lên sân khấu quản lý Huỳnh Phước Sơn và quản lý Vũ Thanh Tuấn. Và đặc biệt ngày hôm nay quản lý cấp cao Vũ Thanh Tuấn có một món quà đặc biệt dành cho tân quản lý chúng ta, đó chính là một chiếc nhẫn kim cương. Đó là một món quà đặc biệt dành cho tân quản lý sĩ chúng ta, đó là được ưu ái đúng không? Chị chưa này sẽ có trái kim cương rồi. Yeah, chúng ta chờ một đầu tay nữa đâu ạ? Và như vậy thì để cho cái người mà được mọi người chúc mừng cũng như là nhận được quà và hoa nhiều nhất chính là tân quản lý Trương Phụng Vi, và chắc chắn chị sẽ có nhiều cái cảm xúc muốn chia sẻ với tất cả quý vị trong buổi tối ngày hôm nay. Và trong thời lượng rất ngắn ngủi trong chương trình hôm nay thì chị có cái cảm xúc gì khi mà mình trải qua được cái cấp bậc quản lý, là cấp bậc thành công đầu tiên trong sự nghiệp theo đi, chị được chia sẻ được không? Lần đầu tiên cho Vi xin gửi lời chào đến các cô, các chú và những bạn bè khách quý, đồng thời những FO có mặt trong buổi tối ngày hôm nay. Một lời chào trân trọng nhất ạ. Cho Vi một tràng tay thật lớn. Mình xúc động quá cho nên thực ra Vi là chỉ là một giáo viên tiểu học ở vùng xa thôi, mà bởi vì đã không mình trước kia cũng không được được học sinh cho lắm, bây giờ được 5 điểm nhưng mà trước kia khoảng cần 2 điểm. Thì cũng may mắn là nghĩa là mình bị nám, do khi mà sinh bé ra bị nội tiết tố nó thay đổi là nám da, sặc sùi xấu xí, nên tình cờ là được một cái chị bạn giới thiệu dòng sản phẩm về nám da. Mới đầu đi dùng vô tôi cảm thấy cũng bình thường, bởi vì cái dòng thiên nhiên nó không quá nhanh, không trắng nhanh giống như những sản phẩm hóa chất bên ngoài. Nên là vì lúc đó là mình mua một cái tiết kem đó 300 mấy, thì mình phải kiên trì mình dùng ra hết 300 mấy đó, hơi nghèo lắm cái tiền, nên là mình quyết tâm mình dùng hết cái tiết kem đó. Thật bất ngờ, nên là tự nhiên mình cảm thấy cái da mình nó có sự thay đổi. Sau đó mình mới học
kit những sản phẩm khác nữa, và có một cái bộ vitamin kit dành cho em bé. Lúc đó bé cái viên nó không có ăn được nhiều, sau đó là Vi mua cái bộ đó về cho bé nó dùng, và tình cờ bé ăn được thì mấy cô trong trường á nó hỏi thăm vì sao bé ăn được cái đó, thì tôi có mua dùng, là mua dùng không, nói là một người làm tốt là đâu dùng cho cả giáo viên trong trường cho con họ dùng. Và với cái thời gian như thế thì nhiều người hỏi thăm đến quá, thì mình có lúc đó hình phước xong thì mình trực tiếp với tiểu Vi là có bảo là Vi sao em không kinh doanh cái này đi. Thì lúc đó mình cũng chưa muốn kinh doanh, bởi vì mình nghĩ là giáo viên tập trung cho giáo viên rất là nhiều, nhưng mà nói thì nói cái tiền cũng là quan trọng. Đó là Vi quyết định là bác sĩ lẻ. Thật ra Vi làm 4 năm rồi, và trong đầu cũng chưa bao giờ nghĩ sẽ là đạt quản lý, bởi vì mình chỉ nghĩ là giáo viên thì mình chỉ bán để mình ăn cái lợi nhuận hàng tháng thôi. Nhưng mà có những lúc mình cũng suy nghĩ tại sao mình bán được hàng mà mình không lại tập trung để mình đạt một cái cấp bậc nào đó. Thì trong vòng nói chung khoảng chưa tới 5 tháng là Vi tập trung, và Vi đã tập trung trong vòng, có nghĩa là mình suy nghĩ 5 tháng là mình sẽ quyết định lên manager, nhưng mà Vi tập trung trong vòng có 1 tháng, đó là tháng 3 và tháng 4 là Vi đã hoàn thành 120cc để Vi đạt cấp bậc manager. Doanh số nếu 120cc thì trong tháng đó bạn phải bán được khoảng là 500 triệu tiền hàng. Và Vi muốn cảm ơn những anh chị, những người thân, đồng nghiệp đã hỗ cho Vi hết mình trong cái thời gian vừa qua. Có những lúc tôi chảy nước mắt bởi vì cái khó khăn quá nhiều trong thời gia đình. Cái ngành nghề đa cấp thì có rất nhiều người không có nghĩa là họ có cái gì đó. Vì đa cấp bây giờ là tràn lan những cái đầy đẩy những cái đa cấp bất chính, cho nên là vì sao khi làm được, bởi vì mình tin tưởng vào công ty, tin tưởng vào sản phẩm và tin tưởng những đồng nghiệp của mình. Vì vậy Vi rất cảm ơn và rất là nghĩ là Vi rất là cảm thấy mình may mắn Vi có trong cái đội ngũ của Sức Tố Mới Nha Trang. Vi cảm ơn thầy Tuấn là người dẫn dắt Vi từ cái lúc bắt đầu bước vô trong ngành nghề này. Anh Sơn là người dẫn dắt Vi những cái lúc mà khó khăn. Và cảm ơn tất cả những người có mặt trong buổi tối ngày hôm nay. Một lời chào trân trọng. Vâng, đó là những lời rất là xúc động từ cái tấm lòng của mình, và ngày hôm nay chị ấy đã liên quan được các bậc quản lý và cũng gửi đến tất cả các quý vị, đó là lời cảm ơn sâu sắc nhất đến với những người nhiều nhất, và đặc biệt là sự có mặt của tất cả quý vị ngày hôm nay. Đó là một cái niềm vui và niềm hãnh diện của TV, và chúng ta hãy dành một tràng pháo tay nữa được không ạ? Và tôi muốn dành một điều bí mật rằng là các chị nghe nhiều về các bậc quản lý là các bậc thành công đầu tiên trong sự nghiệp forever. Thì tại sao lại gọi là thành công đầu tiên trong sự nghiệp forever? Như vậy nó có nghĩa là nó sẽ có một cột mốc về thu nhập, đúng không ạ? Ngoài vấn đề về được tôn vinh và nhiều cái chương trình thưởng thưởng khác tập đoàn forever, thì nói đến vấn đề thu nhập thì khi thăng lên các bậc quản lý thì thu nhập đầu tiên của các bậc quản lý là bao nhiêu ạ? Anh chị nào có thể đọc con số này là bao nhiêu ạ? Có người nói là 1.200 đô, có người nói 1.500 đô. Và chúng ta có biết thu nhập tháng vừa rồi của tân manager chúng ta không ạ? Và chắc chắn chị Vi cũng không biết, tại vì để mà biết được hoa hồng thì phải sau ngày 15, đúng không ạ? Và ngày hôm nay chính hệ thống của FB đã báo hoa hồng bị chép về rồi, và chúng tôi xin được dành công khai hoa hồng trong tháng vừa rồi của tân quản lý chúng ta, chị Trương Thị Mộng Vi, và xin mời bạn hoa hồng được không ạ? Và trước khi mà chúng ta đến với bạn Hoa Hồng thì mời quý vị xem về clip quá trình phát triển của chị Trương Thị Mộng Vi, được không ạ? Để chúng ta biết được, để được nhận được thành quả này thì chị em phải trải qua những giai đoạn như thế nào. Hình như chị ấy cũng giống mình là mang trên màu áo thanh niên tình nguyện, đúng không ạ? Làm nghề giáo viên thì luôn luôn hết lòng vì em bé. Trèo lên đỉnh núi cao vời vời, để ta khắp thanh minh
biết rằng ta đang chờ đón mà trái tim vẫn âm thầm ta bước đi hướng tới một vì sao đoạn đường nào trải bước trên hoa hồng và chân cũng thật đau vì những mũi gai đường vinh quang đi qua 1000 sóng gió. Mỗi ngày 8 giờ đồng hồ dành cho nhà nước và 2 giờ dành cho Emoze. Tranh thủ tối thì chỉ gặp các khách hàng cũng như nhà phân phối chúng ta để chia sẻ những cái chất lượng sản phẩm chúng ta đến với người tiêu dùng, và những cái buổi gặp được tại nhà cũng như là bất cứ ở đâu bên ngoài chúng ta làm việc. Và chỉ Kiều Hùng Minh là một trong những nhà phân phối thì chúng ta tham dự rất là nhiều sự kiện tại Nha Trang cũng như là tất cả các cái sự kiện ở trên tất cả các thành phố lớn ở Việt Nam chúng ta. Và chị cũng đang thường đi các cái chuyến hay là tranh thủ những ngày cuối tuần thì đi những cái thị trường như là Đà Lạt, Lâm Đồng hay là thành phố Buôn Mê Thuột. Để thành công ngày hôm nay thì chị luôn luôn tham dự các sự kiện đầy đủ của công ty. Đây là một cái phim triển lãm để cho tất cả nhà phân phối muốn thành công sự trong sự nghiệp của em rồi. Làm đường để xây dựng một cái nhóm là đường rất là nhiều. Và hiện nay thì chị cũng đã có một cái nhóm nam rất là nhiều nữa. Và bây giờ là đến giây phút hồi hộp đúng không ạ? Và chúng ta sẽ cùng đến với bản hoa hồng trong tháng vừa qua của tập manager chúng ta. Xin mời quản lý Võ Ngọc Minh sẽ tiến về công khai hoa hồng của tập manager chúng ta. Nè. Và các chị biết rằng là với chính sách hoa hồng của chúng ta thì sau khi phải trừ thuế 10% thì công ty LV sẽ chi trả cho công khai cho nhà phân phối vào ngày 15 hàng tháng. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với con số đầu tiên nữa ạ. Số gì ạ? Anh Vinh đã làm, cố tình đã làm cho hồi hộp sau. Đây chưa? Vâng, và số đầu tiên là số 6 ạ. 86, số đẹp thế. Số 4 ạ, 486 đồng rồi ạ. Vâng, số 7. Và tiếp theo đó là số 2 à, 27.000 rồi ạ. Vâng, và số 1, 127.000. Hết chưa ạ? Tôi thấy còn dài dài hay sao? Số gì ạ? Số 4 à? Còn nữa không? 4.127.486 đồng rồi ạ. Và chúng ta sẽ cùng đến với con số tiếp theo là số gì ạ? 1 hay 2 ạ? Ai đó là số 3 ạ? Ồ, có người vô số 5 luôn. Và chúng ta sẽ cùng đến với số cuối cùng là 64.127.486. Đây là số kỷ lục hồi giờ là sức sống mới chúng ta khi mà tân manager. Vâng, một lần nữa thì chúc mừng chị Trương Thị Bùi Vy. Chị có thể vô bảng ca lên đúng không ạ? Dạ, hai mẹ con nha. Vâng, và xin mời các quản lý chúng ta sẽ cùng qua bên đây. Và đây là con số hoa hồng mà của trung tâm quản lý đầu tiên trong tổ chức chúng ta cao như thế này. Ngày xưa tôi lên quản lý thì mới có 1.568 đô, giờ chỉ là hơn 3.000.
Dạ, trên 3.000, trên 3.000 đô la. Có một tràng tay để chúc mừng tâm quản lý chúng ta chị Dương Thị Phụng Vi, và xin mời tất cả các quản lý chúng ta sẽ cùng tiến về sân khấu đúng không ạ? Và chúng ta sẽ cùng đến với một phần quan trọng chính trong buổi lễ ngày hôm nay, đó chính là phần các bánh kem để chúng ta chúc mừng sinh nhật lần thứ 9 của tổ chức Sức Sống Mới của chúng ta. Xin được trân trọng kính mời tất cả các quản lý ạ.